Konami đã thật sự phá hủy Yu-Gi-Oh sao? Wow, tôi khá chắc là anh em bị chính cái thumbnail clickbait này để khiến cho phải ngồi xem cái video này luôn. Nhưng mà thôi không sao, cứ coi như là cập nhật tí tin tức đi mà. Chẳng là gần đây, Konami đã cập nhật các luật lệ mới cho các giải đấu Yu-Gi-Oh TCG trong phiên bản 2.5. Hãy cùng chúng tôi xem qua những sự thay đổi này, và khách mời hôm nay chính là Thrift Gaming, một trong những bài thủ rất nổi tiếng trong giới Yu-Gi-Oh TCG nhá. Trước đây thì các giải đấu Yu-Gi-Oh để áp dụng thời gian quy định cho một round đấu là 45 phút, nay được đẩy lên 50 phút. Quy định áp dụng cho mọi sự kiện giải đấu từ tier 1, 2 và 3. Giải thích sơ qua ấy, thì Yu-Gi-Oh TCG có một hệ thống giải đấu được chia thành 4 tier, với tier 1 là casual, các giải đấu local được tổ chức tại các cửa hàng chính thức của Konami. Tier 2 sẽ là competitive ở một mức độ cao hơn, chẳng hạn như Regional Qualifier. Tier 3 là Premier, sẽ là bao gồm các giải đấu chuyên nghiệp như Yu-Gi-Oh Championship Series hay YCS và cả World Championship Qualifier hay WCQ. Tier 4 sẽ là World Championship hay WCS, giải đấu cao nhất với quy mô thế giới. Tôi giải thích sơ qua thôi, chứ nếu anh em cảm thấy hứng thú thì tôi sẽ làm video riêng về hệ thống giải của Yu-Gi-Oh nhá. Quay trở lại thì riêng tier 4 sẽ có sự thay đổi nếu cần thiết. Để mà đánh giá thì tôi thấy sự thay đổi này đã ổn, cho người chơi có thêm thời gian suy nghĩ lâu hơn, đồng thời đưa ra các hành động chuẩn xác hơn. Lấy ví dụ như là thời gian ở Yu-Gi-Oh OCG là 40 phút với thời gian thi đấu chính thức. Sau 40 phút thì sẽ là bắt đầu đối súng 4 turn hoặc là 15 phút nếu như vẫn chưa kết thúc. Có nghĩa là thời gian mới sẽ là 50 phút, chỉ kém 5 phút so với OCG mà thôi. Thế nhưng mà việc chỉ thêm 5 phút ngắn ngủi này cũng có sự liên quan không hề nhỏ tới sự thay đổi tiếp theo. Trước đây, các giải đấu áp dụng Switch Round đều sẽ thay đổi số lượng round đấu tùy theo số lượng người chơi tham dự, ít nhất là 3 và nhiều nhất là 12. Khi mà có 2049 hoặc hơn người chơi tham dự sẽ đánh 12 round. Nhưng mà anh em cũng biết rồi đây, các giải YCS thì luôn có số lượng người chơi đông đảo nhất. Đơn giản thì chúng là các giải đấu hấp dẫn nhất hành tinh, thì dĩ nhiên là sẽ phải luôn đánh 12 round mà đúng không? Và well, Yu-Gi-Oh TCG đã thêm 3 round nữa, nâng cái số lượng round đấu tối đa lên là 15. Để thấy được cuộc chơi chiến dài hơi trong Switch Round sẽ như nào thì mời anh em hãy cùng tôi tính vài phép toán nhé. Ngày trước, nếu như đánh 12 round trong vòng 45 phút, đánh liên tục tuti mà không có thời gian nghỉ thì người chơi sẽ phải dành 540 phút hay 9 tiếng đồng hồ. Nhưng mà giờ đây, thời gian tăng thêm là 50 phút và phải đánh tận 15 round, đồng nghĩa với việc chúng ta phải dán vào con mắt vào mấy cái lá bài trong 750 phút hay 12 tiếng rưỡi. Phải mất thêm tận 3 tiếng rưỡi nữa để hoàn thành Switch Round, nuốt trọn luôn nửa ngày ròng. YCS luôn là một giải đấu khắc nghiệt vì không chỉ trình độ chuyên môn cao mà còn là cuộc chiến thể lực, bảo mòn sự tập trung và sức lực rất nhiều. Chúng ta càng chiến thắng thì sẽ càng gặp những đối thủ mạnh, và chỉ trong 1 phút mất tập trung thôi thì tình thế sẽ xoay chuyển ngay lập tức. Nếu như anh em đã tham gia vào các giải đấu Yu-Gi-Oh ở Việt Nam chắc cũng sẽ biết số lượng Switch Round thường sẽ tối đa chỉ là 7 là cùng, vớt vát tí thì được 8. Đánh 7 round thôi đã bở hơi tài rất nhiều, mà trong khi đó YCS bắt đánh tận 15 round, chưa tính top cut, quả thực thì sẽ rất là căng thẳng. Theo tôi nghĩ thì việc thêm số round quả thật là bất hợp lý, và nó còn vô lý hơn nếu như chúng ta đến với sự thay đổi thứ 3. Tiếp theo sẽ là một sự thay đổi mà tôi thấy cũng khá là bất hợp lý. Trước đây thì số lượng Switch Round và số lượng cut top thay đổi theo lượng người tham gia giải. Ví dụ như đánh 6 hay 7 round sẽ cut top 8, 8 và 9 sẽ cut top 16, 10 và 11 sẽ cut top 32 và 12 round tương đương với top 64. Việc cut top như thế này thì đem cho những người chơi một cái bảo hiểm an toàn, vượt qua các round đấu dài hơi để đảm bảo có một suất để đánh vòng loại trực tiếp. Nghe khá là hợp lý đúng không? Ha, từ bây giờ đánh 8 round thôi nhá. Ok. Hả? Gì cơ? Anh em nghe không nhầm đâu nhá. Kể từ bây giờ, tất cả tier của các giải đấu từ 1 cho đến 4, bất chấp bao nhiêu người đánh giải, bất chấp số lượng Switch Round đánh, thì sẽ chỉ cắt top 8 mà thôi. Hợp lý đấy Konami ạ. Chả là ông cóc muốn người chơi thèm tham gia giải nữa nhé. Anh em cứ thử nghĩ cảnh tượng mình vượt nhau với hơn 2.000 bài thủ khác, cho dù đạt thành tích khá cao như là 13 thắng 2 thua mà không thể lọt nổi vào top cut xem. Thrift có nói về sự thay đổi lần này, anh bảo rằng Konami tăng số lượng round lên, giảm lượng cut top xuống, điều đó là điều không thể xảy ra, quá vô lý. Nếu như anh em phải đánh thắng 15 trận luôn ý, trước giờ thì người ta có thể thắng 13 hay 14 thì vào top là quá ư bình thường. Konami lại quá ngu ngốc khi mà thêm hai sự thay đổi quá trớ trêu như thế này. Đáng lẽ phải tăng lượng top cut nếu như muốn tăng thêm số round đấu. Ok, và đây có lẽ sẽ là sự thay đổi có thể nói là quan trọng nhất lần này. Kể từ bây giờ sẽ không có kết quả hòa nữa, round đấu sẽ không thể hòa, nhưng mà những các game trong round đó vẫn có thể hòa được. Ok, không sao, dù sao thì đạt kết quả hòa cũng khá là tệ. Giờ phân chia rạch ròi rồi, thắng thua sẽ tốt hơn. Khi hết thời gian 50 phút
tất cả các bài thủ sẽ phải dừng lại mọi hoạt động và trận đấu sẽ kết thúc ngay lập tức, chứ không phải giờ hết phase hoặc là hết turn. Cũng không sao cả, thay đổi này thì càng tiết kiệm thời gian thôi. Ok, thế thì giờ hết thời gian đồng nghĩa là ăn double loss nhé. Ok, cũng hay mà... Hả? Đúng rồi đấy. Khi mà thời gian kết thúc, nếu như không có người chơi nào giành được 2 game chiến thắng thì kết quả chung cuộc lại là cả hai cùng thua, ăn double loss. Có nghĩa là ăn 2 game thua trong round đó, dù cho trước đó có bất cứ ai thắng được một game. Tôi nghĩ là mình nên nói mặt tốt của sự thay đổi này trước. Như tôi có nói thì thời lượng của một round tăng lên 50 phút, có vẻ như Konami muốn tăng tốc độ của trò chơi và xử lý của người chơi lên. Ở cái thời đại này, các deck đều bị buộc đánh nhanh hơn rất nhiều. Đó là lý do tại sao mà hàng loạt staple và các hand trap mới được bổ sung như Mochami và Dominus. Kèm theo đó là các tộc bài với tốc độ nhanh chóng mặt khi biết đi tấn không, chẳng hạn như Vanquisher, K9 hay Draco Tail, thì việc đánh trong 50 phút mà không phải đánh xong round thì quá dở, quá chậm. Nếu như anh em đã xem các giải đấu lớn như YCS hay WCS, khi mà các bài thủ chuyên nghiệp chơi, gần như là họ chẳng bao giờ đợi tới hết 50 phút mới kết thúc được ván đấu. Việc buộc phải kết thúc trận đấu sau khoảng thời gian nhất định cũng đồng nghĩa là Konami muốn xóa bỏ những bộ bài toxic như stun khỏi giải đấu, bởi vì các deck đó thường kéo dài trận đấu một cách vô lý, hướng tới sự chuyên nghiệp hơn. Và nếu như anh em đã quên thì tôi sẽ nhắc lại đến trò bơn bẩn của Yu-Gi-Oh! TCG. Người chơi thường cố gắng câu time và khi gần hết giờ thì chỉ việc bơn nhẹ thôi là đã giành ấy chiến thắng một cách không công bằng. Đây cũng là lý do tại sao Finsmith Lacrima bị banned trước đây và sau khi luật sửa đổi, nó lại được thả ra. Sự thay đổi này thì cũng sẽ xóa bỏ những chiến thuật bơn bẩn để thắng. Nhưng mà mặt xấu là gì nhỉ? Hệ lụy của nó cũng rất khôn lường. Thứ nhất là việc ăn double loss chẳng vui vẻ tí nào. Trước giờ thì double loss chỉ xảy ra khi mà cả hai người chơi thống nhất với nhau về một lý do nào đó, hoặc là cả hai cùng có những hành động phi thể thao. Việc ăn double loss rất là tệ, ảnh hưởng đến kết quả thi đấu rất nhiều, từ đó mà khó lòng mà lọt vào top cut hơn. Tôi đã thử host một giải đấu TCG áp dụng luật mới và thật sự đó là một trải nghiệm không hề vui vẻ gì cho cả những người chơi bị ăn double loss. Chỉ cần ăn 2 phát như vậy thôi là coi như mất luôn cả giải. Thứ hai là sự toxic này thay thế sự toxic khác. Nếu như không còn cái trò bơn bẩn nữa thì tại sao cả hai không cùng cúc luôn? Đúng vậy đây, đây chính là lúc mà cái khái niệm ăn không được thì đạp đổ lên ngôi. Ví dụ như bạn ném một con Mochami, đối thủ khó chịu và quyết định câu time phá đi kết quả đẹp của bạn. Well, tôi khá sure là điều này sẽ xảy ra, lòng dạ con người mà. Nhưng mà chỉ có những người toxic hoặc là đánh quá tệ mới làm cái trò đó thôi. Khi mà anh em đánh ở các giải cao hơn, bỏ ra rất nhiều tiền để đánh giải, thì chẳng lẽ anh em muốn vứt tiền ra ngoài cửa sổ chỉ để toxic? Tất nhiên là không rồi. Drift cũng có nói thêm video này, kiểu một bên thì đang cố gắng để giành chiến thắng, một bên thì stalling và kết thúc là cả hai cùng thua. Chôn à? Nếu mà đi kèm với 3 sự thay đổi ở trên thì chúng ta sẽ có một bức tranh cho một ngày tệ hại của một bài thủ đánh YCS. Bạn build một bộ bài đánh meta và đánh giải, chỉ rất nhiều tiền từ card cho đến đi lại ván nở, bạn nghiêm túc đánh giải và hướng đến chiến thắng. Bạn phải đấm nhau suốt 12 tiếng rưỡi cho 15 switch round, rồi vài trận trong số đó bạn ăn double loss chỉ vì đối phương cay giá cái việc bạn ném con Ash Blossom không cho search. Và chỉ vì vài trận double loss mà bạn không thể lọt top được, vì cut top chỉ có 8 mà thôi. Wow, chuyện này thì sẽ không phải một lý thuyết đâu anh em ạ, mà là điều sẽ chắc chắn có các bài thủ TCG sẽ phải trải qua. Ngoài ra thì Konami cũng tính hẳn một trường hợp khó có thể xảy ra. Tôi nhớ là tôi có đề cập đến việc round không được hòa, nhưng mà game có thể hòa đúng không? Luật bổ sung là nếu như trong một round, cả hai người chơi đánh xong game 3 mà vẫn chưa phân thắng bại được, họ sẽ tiếp tục đánh đến game thứ 4. Ý ở đây là trong 3 game sẽ có một game hòa được, nhưng mà trường hợp này khó xảy ra lắm, trừ khi cả hai cùng mất điểm gốc cùng lúc. Ngoại trừ cái việc double loss xảy ra sau khi ván đấu chưa kết thúc khi hết thời gian, thì cả hai người chơi còn có thể bị double loss nếu như không báo cáo kết quả sau khi round đấu kết thúc được 5 phút. Well, cái này thì cũng không quan trọng cho lắm. Ý của Konami là chúng mày nhanh cái chân báo cáo kết quả đi. Về giải thưởng thì để an ủi cho người chơi khi không được vào top nữa, Konami vẫn sẽ trao giải thưởng dựa theo vị trí thành tích của họ trong giải thưởng như trước. Lấy ví dụ nhá, nếu như trước đây đánh 12 round và lọt được top 64 thì bây giờ chỉ có 8 người lọt vào top cut, còn 5-6 người còn lại vẫn sẽ nhận được giải thưởng. Tôi cũng không biết nữa, điều này là tốt hay tệ nhỉ? Về hạng mục này thì Drift cũng chỉ nói sơ qua thôi. Anh em còn nhớ bức tranh một ngày mà đi đánh YCS như nãy tôi vừa kể không? Cứ cho là vào được top cut đi, để nhận được một thứ gì? Một cái lá bài super rare mà chẳng đáng là bao nhiêu tiền. Nghiêm túc đi hả? Chốt lại thì Drift cũng nói khá là nhiều về sự thay đổi lần này. Thực sự thì lại anh còn đang muốn đánh Pokemon TCG hơn. Anh cầm sẵn cả hai deck meta ở thời điểm đó là Dragapult X và Golden Go X. Thậm chí là muốn chơi Pokemon hơn là Yu-Gi-Oh lúc này. Tất nhiên là chưa bỏ Yu-Gi-Oh được. Dĩ nhiên rồi, công cụ kiếm tiền mà. Anh đưa ra cả cọc bài Pokemon gồm cái mớ deck Dragapult và Golden Go
Thứ này chỉ tốn có 70 đô, trong khi để build một deck để compare trong môi trường khắc nghiệt như YCS thì 70 đô chả thấm tháp gì. Triff nói rằng anh đã đặt lịch cho tất cả các chuyến bay, khách sạn và vé tham dự cho 6 giải YCS sắp tới, tốn cả ngàn đô chứ không ít tí gì. Chẳng lẽ giờ anh lại gọi điện và đòi refund lại hết? Nội tới cái việc đặt vé máy bay và khách sạn đã tiêu hết 1.500, thêm các phụ phí khác như ăn uống, du lịch và card để đánh cho giải cũng phải lên tới 2.000 đô. Tốn mức tiền quá cao chỉ để đánh mười mấy round đấu và chẳng thể lọt vào top á. Tại sao Konami không lôi kéo người chơi bằng cách đưa ra các luật lệ tốt hơn mà lại làm chúng tệ đi trông thấy? Anh còn thể hiện ra sự thất vọng của mình dành cho Konami với bản thân là một người rất yêu card game Yu-Gi-Oh! Dành cả chục năm để chơi cái tựa game này. Về ý kiến riêng của tôi thì cũng đã đề cập trong từng sự thay đổi, cũng như Triff đã nói hộ tôi và vài phần luôn. Tôi cũng chẳng biết nữa, liệu YCS có trở thành giải đấu để người chơi tranh đấu nhau, hay là sẽ là một chôn của hàng loạt bài thủ khi không đủ sức để compare, để rồi nhận được giải thưởng mà cũng chẳng đáng với công sức và tiền bạc mà họ bỏ ra.